Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Khoai mì ngoài cách mình hấp thì mình còn có thể kết hợp với những cái nguyên liệu khác để mình làm ra được những cái món bánh hoặc là món ăn nè. Thì hôm nay Diễm chia sẻ thêm một công thức bánh khoai mì rất là ngon luôn. Bên ngoài là lớp khoai mì dẻo dẻo kết hợp với lại phần nhân dừa hoặc là nhân đậu xanh, vừa bùi vừa béo vừa thơm. Diễm chia sẻ hai cách làm để mình có thể dùng khoai mì đông đá hoặc là khoai mì tươi đều được. Cách làm như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh khoai mì này với Diễm nha. Ở đây Diễm có một củ khoai mì tươi nè. Khoai mì nếu mà mình mua mình nên mua trừ hao nha, khoảng 2-3 củ, tại vì nó rất là dễ bị hư. Để gọt cho dễ đó thì mình cắt ra thành từng cái khoanh như vậy. Sau đó mình sẽ khứa ngang nè, rồi mình lấy cái vỏ ra, nó dễ dàng hơn. Khoai mì nó sẽ có một cái phần lõi ngay giữa này cứng không có ngon, vì vậy mình tách ra và mình bỏ cái phần này đi ha. Sau đó mình sẽ cắt ra thành từng cái miếng nhỏ, rồi mình mang mình rửa sạch. Và để cho khoai mì ăn nó không có bị đắng và nó tốt hơn thì mình sẽ ngâm, mình cho nước vào mình ngâm. Cắt nhỏ như vậy thì Diễm thấy mình ngâm 4 tiếng là được. Còn nếu mà mình không có khoai mì tươi, mình có thể dùng khoai mì đông đá bán sẵn đã được xay nhuyễn thì mình mua cái này làm tiện hơn ha. Và mình lưu ý tùy cái gói khoai mì. Cái gói khoai mì này cái trọng lượng của nó là 400g. Vì vậy cái công thức này Diễm sẽ làm cho 400g khoai mì ha. Mình cho khoai mì vào trong một cái thau nè. Và nếu mà mình pha liền thì nó sẽ dễ bị đắng. Vì vậy Diễm cho thêm nước vào. Lượng nước thì tùy ha, tại nước tí xíu mình cũng bỏ đi. Diễm cho khoảng 600ml. Rồi mình trộn cho thiệt là đều nha. Đó, trộn đều hết như vậy. Rồi mình lấy một cái rây và một cái miếng vải đó để mình vắt. Mình sẽ lọc cái phần xác khoai mì và cái phần nước vắt xong mình để cho nó lắng thì nó sẽ có cái phần tinh bột mình cho vào chung mình làm bánh rất là ngon. Đó, mình khuấy ra mình thấy nó đều như vậy ha. Rồi mình cho vào trong cái miếng vải nè. Rồi mình vắt cho thiệt là ráo là được. Khoai mì để làm bánh này thì Diễm lưu ý là mình phải xay cho nó nhuyễn hoặc là mình mài cho nó nhuyễn nha. Tại vì nếu mà mình mài nó không có được nhuyễn thì khi mà mình làm cái bánh xong nó không có được kết dính, nó không có cái độ dẻo. Phần nước vắt ra, bây giờ mình để yên ở đây khoảng 60 phút cho cái tinh bột nó lắng xuống ha. Còn cái phần xác thì Diễm sẽ lấy ra. Thì tùy mình vắt khô hay là mình vắt còn ướt. Cái này Diễm vắt xong Diễm cân lại được là 260g nha. Đó, như mình xem ở đây, nó phải nhuyễn như vậy. Nếu mà nó còn to quá thì mình làm bánh nó không có được ngon. Quay trở lại với lại cái khoai mì tươi. Thì sau khi mà mình ngâm trong nước được 4 tiếng mình rửa lại lần nữa. Rồi mình cho vào trong cối xay sinh tố mình xay là Diễm thấy tiện nhất. Còn nếu mà mình không có cối xay sinh tố thì mình sẽ cắt cho nó to hơn. Rồi mình mài ra. Lượng nước cho vào thì tùy cái máy ha. Diễm cho chắc cũng khoảng 500ml đó. Rồi mình xay nhuyễn thôi. Đó, mình thấy nó nhuyễn như vậy nè. Rồi mình cũng vắt ráo ha. Y như là hồi nãy mình làm với lại cái khoai mì đông đá vậy đó. Để sang một bên, bây giờ mình đi chuẩn bị phần nhân bánh. Diễm chia sẻ cách làm nhân sữa dừa. Ở đây Diễm có dừa này là đông đá, Diễm để cho nó tan rồi ha. Và cái này giống như là dừa nạo của Việt Nam vậy đó. Mình cần là 250g và mình cho vào trong một cái chảo. Để cho cái nhân nó béo và nó thơm hơn mình cho thêm 50g sữa đặc có đường. Còn nếu mà mình không ăn được sữa đặc có đường thì mình có thể thay bằng nước cốt dừa cũng được. Mình cho thêm 1g muối nha. Và đường thì mình cho 25g, còn nếu mà mình dùng nước cốt dừa thì mình cho 50g đường. Mình dùng cái cây quết bột đó, mình sẽ trộn cho đường nè và sữa đặc có đường nó đều với lại dừa. Đều hết rồi thì bây giờ mình bắt lên bếp, mình để cái lửa lớn nha và mình đảo đều. Mình đợi tới khi mà dừa bắt đầu nó sôi nhẹ lên thì mình hạ xuống lửa trung bình. Và bây giờ giống như là mình xào đó, cho cái dừa này nó khô ráo. Thời gian thì cũng rất là nhanh nha. Đó, khi mà mình thấy nó khô ráo như vậy thì mình cứ tém nó lại tới khi mình thấy nó chắc tí xíu. Nếu mà mình có cân thì Diễm thấy mình nên cân cho nó chính xác.
Cái nhân này sau khi mà Diễm xào xong á, Diễm cân lại được là 240g. Mình đổ ra ở đây và mình đợi khoảng 15 cho tới 20 phút là mình có thể mang mình đi vo viên được. Bây giờ mình quay trở lại với lại phần bột khoai mì. Cái này là Diễm để được 60 phút, mình thấy nó đã lắng xuống như vậy. Bây giờ mình mang mình đổ bỏ cái phần nước vàng ở trên nha. Đó, cái phần nước này thì nó không được thơm và nó làm cho cái vị bị đắng đó. Rồi mình lấy cái phần tinh bột này nè, mình cho chung vào lại với lại cái xác khoai mì hồi nãy mình đã vắt ráo. Phần xác khoai mì và phần tinh bột thì Diễm cân lại được tổng cộng là 330g. Vì vậy bây giờ Diễm sẽ cho nước vào làm sao cho tổng cộng cái lượng này là 400g. Vậy là khi mà mình dùng 400g khoai mì tươi, mình xay mình vắt xong thì mình phải cho nước vào làm sao cho nó đủ lại 400g như lúc đầu nha. Mình có thể cho nước bình thường, cho nước lá dứa, hoặc như Diễm cho cái nước ép cà rốt này thì làm cho cái bánh nó có cái màu vàng. Thì cà rốt Diễm có 100g, Diễm cho thêm 200ml nước và Diễm xay nhuyễn. Sau đó mình sẽ vắt ráo thì mình được cái phần nước ép cà rốt này. Tùy mình thích màu gì, mình có thể cho nước lá dứa hoặc là mình cho nước lá cẩm cũng được luôn. Diễm cho thêm vào đây 60g đường nha. Để cho cái bánh nó dẻo, nó dai hơn, mình cho thêm 40g bột năng. Bột năng thì Diễm dùng hiệu của Thái Lan mình dùng hiệu nào cũng được hết. Và để cho cái bánh nó có cái vị đậm mình cho thêm 1g muối. Để tạo độ béo thì Diễm cho thêm 200ml nước cốt dừa. Mình nên dùng coconut milk giúp cho cái bánh để mềm hơn là mình dùng coconut cream nha. Rồi mình trộn ra thật là đều mình có thể dùng cái cây quét bột hoặc là mình bóp bằng tay cũng được. Quan trọng là cái hỗn hợp bột này nó phải thiệt là đều, tại vì cái lúc mình vắt khoai mì có chỗ nó bị cứng lại. Mình trộn bột đều rồi, mình để sang một bên. Bây giờ mình đi chia cái phần nhân. Thì mình thích cái bánh to hay nhỏ đó thì công thức này Diễm thấy mình làm 20 cái thì nó vừa. Cái nhân này thì mình chia ra làm 20 phần bằng nhau thì mỗi phần nó khoảng 12g đó. Mình sẽ bóp cho vừa nó kết dính tí xíu. Sau đó mình xe lại sơ sơ thôi không cần cho thiệt là tròn. Rồi mình ấn dẹp dẹp như vậy nè, để khi mà mình cho vào trong bánh nó sẽ đẹp hơn. Đó, Diễm chia xong rồi thì mình sẽ mang mình đi hấp bánh luôn nha. Diễm dùng cái khuôn này, nó có dung tích là khoảng 70ml. Bột trước khi mà mình cho vào trong khuôn thì mình sẽ khuấy lên cho đều Những cái công thức bột mà có tinh bột trong đó thì mình lúc nào trước khi đổ mình cũng phải khuấy. Mỗi một cái bánh thì Diễm sẽ cho khoảng 35g bột. Đầu tiên mình cứ múc mình cho 1/2 lượng bột trước thì khoảng 17 cho tới 18g đó. Rồi mình sẽ cho cái nhân vào ngay giữa nè. Rồi mình lấy cái phần bột còn lại mình cho lên trên. Sau khi chia bột hết vào trong khuôn thì mình sẽ mang đi hấp liền, mình đừng có đợi nha. Vì vậy trong lúc mà mình múc bột như vậy thì mình bắt sẵn cái nồi nước sôi trên bếp. Và tùy cái sửng của mình to hay lớn đó thì cái sửng của Diễm cái đường kính của nó là 28cm thì Diễm hấp mỗi lần 10 bánh. Nước thật là sôi như vậy thì mình cho sửng hấp lên trên. Và với cái lượng bột này thì mình sẽ hấp ở lửa trung bình trong khoảng thời gian là 18 phút nha. Thì Diễm thấy cái bánh nó chín kỹ ngon. Nếu mà cái bánh nhỏ hơn thì mình hấp ít hơn, nhiều bột hơn thì mình sẽ hấp lâu hơn. Đó, khi mà mình mở ra mình sẽ thấy nó phồng lên như vậy. Và như mình thấy mình cho tí xíu màu cà rốt thôi, nhưng mà cái bánh nó lên màu vàng rất là đẹp. Mình cho cái sửng bánh còn lại và mình hấp, vậy là xong. Bánh này làm thì rất là đơn giản và cũng nhanh. Bánh sau khi hấp xong thì mình để cho bánh nghỉ khoảng 15 phút rồi mình hãy lấy ra nha. Tại vì nó còn nóng thì nó mềm đó, mình lấy ra sẽ khó hơn. Để tẩm bên ngoài bánh thì Diễm dùng cái dụng dừa sấy khô này khoảng 50g nha. Mình mua hiệu nào cũng được, nếu mà mình mua cái vụn dừa mà nó có thêm vani thì nó lại càng thơm hơn. Khi lấy bánh ra, do mình dùng cái khuôn này đó thì Diễm thấy lấy ra hơi khó, nhưng mà mình vẫn lấy được mình cứ xoay tròn như vậy rồi mình khởi nó ra thôi. Nếu mà mình có khuôn silicon hoặc là khuôn nhựa thì Diễm nghĩ lấy ra dễ. Rồi mình tẩm dừa cho thật là đều. Đó, mình nhìn bánh cái màu vàng nhạt rất là đẹp nè, mềm lắm luôn. Khi mà mình cắt bánh làm đôi thì mình sẽ thấy cái phần nhân dừa nó nằm ngay giữa, ăn chúng ngon lắm.
Ngoài nhân dừa thì Diễm có làm thử với lại nhân đậu xanh. Cái phần đậu xanh mình làm đơn giản nhưng mà khi ăn rất là ngon. Ăn làm Diễm nhớ lại tới cái bánh ít khoai mì hồi xưa đó. Đó là cái bánh này. Diễm đã làm được 1 ngày rồi đó, mà mình xem nó vẫn mềm. Nó săn hơn tí xíu thôi, nhưng mà khi mà mình ăn mình vẫn cảm nhận được cái độ dẻo. Vì nhân đậu xanh nó có màu vàng, vì vậy Diễm chỉ cho nước vào trong phần bột thôi. Nếu mà mình làm nhân đậu xanh thì phần vỏ bánh mình sẽ dùng 80g đường thay vì 60g đường so với nhân dừa. Mình cần 100g đậu xanh nè, và mình nấu với lại 400ml nước. Mình thêm 2g muối nữa ha, cho cái nhân nó mặn mặn thì kết hợp với lại cái vỏ bánh ngọt rất là ngon. Rồi mình bắt lên bếp mình nấu thôi. Cái cách nấu đậu xanh thì Diễm đã có chia sẻ rất là nhiều trước đây rồi. Sau khi nấu đậu xanh chín thì mình cứ chia mỗi cái viên nhân là khoảng 15g ha. Rồi mình cũng làm y như là cái nhân dừa vậy. Mỗi công thức nhân là mình sẽ dùng cho 1 công thức bột là 400g khoai mì nha. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được những chiếc bánh thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn của là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.